Mày xem là mày vẽ phác họa ra chú xem là để đắp cái gì. Thế bây giờ con phác họa cho chú cái hình xong đó thì con sẽ hoàn thiện. Thế mày từ vẽ cho chú xem là mày đắp mình vẽ cái gì như nào để cho nó hợp lại ra. Thế cái này mày vẽ cái gì thế hả cháu? Cháu thấy nhà chú toàn con gái thôi, con vẽ cho mấy con vịt. Ôi rồi thế mày vẽ thế này trai nhái gì? Thôi. Sốc cực nặng, chàng trai đặc công đắp cho bố người yêu bức tranh đàn vịt bầu, khiến bố người yêu bức xúc, cầm chổi đuổi đánh. Để chuộc lại lỗi lầm, thanh niên đã đắp bức tranh tùng hạc đón khách cho bố người yêu. Bức tranh với hình ảnh cây tùng ở thế nghiêng đón. Cây tùng là một loài cây sống lâu năm trên núi, chính vì như thế nên nó được xem là biểu tượng của sự trường thọ. Trong bức tranh này, cây tùng xuất hiện với tư thế là những tán cây to xõa rộng. Tư thế này giống như tư thế mời chào và nghênh đón khách. Đây cũng như sự cầu mong một sức khỏe thật dồi dào và sự trường thọ luôn đến với gia chủ. Tranh còn có hình ảnh đàn chim hạc, loại chim mang biểu tượng của sự trung thủy và trường thọ. Tương truyền rằng chim hạc là loài chim rất thủy chung. Khi hai con trống và mái kết đôi thì chúng sẽ sống quấn quýt bên nhau suốt đời. Bởi thế nên nó là biểu tượng cho sự hòa hợp đối với cuộc sống hôn nhân của những cặp vợ chồng. Ý nghĩa muốn truyền tải đó là gia đình sẽ luôn hạnh phúc và ấm cúng. Hình ảnh của hạc thường gắn liền với cây tùng, hoa mẫu đơn, hoa mai, mặt trời, cũng là những biểu tượng giàu ý nghĩa. Bởi vậy, thanh niên đã khéo léo tạo nên tác phẩm vô cùng ý nghĩa cho bố người yêu. Bức tranh được làm thủ công trong vòng 20 ngày. Sau khi làm xong, thật tiếc là bố người yêu vẫn bực tức và quyết chưa gả con gái cho. Các bạn yêu thích bức tranh, hãy để một vài lời bình luận nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Thank you.